Trước kỳ thi đại học, bạn thân từ chùa xin cho tớ một lá bùa cầu độ. Kết quả là tối đó cụ cố hiện về trong mơ cảnh báo tớ, bảo rằng lá bùa này bị yểm lời nguyền. Tớ chẳng để tâm lắm. Thế là kỳ thi đại học, tớ trượt thật. Còn bạn thân thì thành thủ khoa nữ luôn. Trong lúc buồn chán, tớ ngã từ tòa nhà cao tầng xuống, trước khi nhắm mắt mới biết nó dùng tiểu quỷ thao túng. Đổi điểm thi của tớ đi. Mở mắt lần nữa, tớ quay về ngày nó đưa lá bùa cầu đỗ cho tớ. Vãn vãn, tớ ghen với cậu thật đấy, lại đứng nhất nữa. À đúng rồi, mấy hôm trước tớ đến chùa xin được 2 lá bùa cầu đỗ. Hai đứa mình mỗi đứa một cái, cho tớ ké chút vận may học giỏi của cậu. Để cũng đỗ đại học nhé. Trong lúc nói, bạn thân đưa cho tớ một lá bùa màu vàng. Nhìn lá bùa tỏa ra luồng khí đen lúc có lúc không. Tớ không nhận lấy. Thấy tớ không nhận, Liễu Như Yên hơi sốt ruột. Sao vậy? Đây dù gì cũng là tấm lòng của tớ. Cậu không nhận là không coi tớ là bạn đấy. Tớ không biết, liệu lá bùa này tớ cầm vào có kích hoạt ngay không? Tớ cố nén khó chịu. Cô y nói, cậu không phải định hại tớ chứ? Mang thứ này vào phòng thi, lỡ giám thị cho là gian lận thì sao? Thì mấy ngày này cậu đeo cũng được mà. Đến ngày thi tháo ra là xong. Sao cậu cứ khăng khăng muốn tớ đeo thứ này? Không phải định hại tớ thật chứ? Thằng Tề Hạo trong lớp nghe thấy, không nhịn được chen vào. Cậu cứ cầm đi. Thứ này không có hại gì đâu. Mẹ tớ cũng xin cho tớ một cái. Dù sao cũng là tấm lòng của Như Yên. Cậu làm vậy chẳng phải khiến người ta buồn sao? Kiếp trước chính nó với Liễu Như Yên hợp sức hại tớ. Nó rõ ràng biết thứ này là gì, mà vẫn cố ép tớ đeo. Tớ nghĩ dù hôm nay không nhận lá bùa này, hai đứa nó cũng sẽ tìm cách khác nhét cho tớ. Thế là tớ bảo Liễu Như Yên đặt lá bùa xuống. Đợi lúc hai đứa không để ý, tớ dùng giấy ăn cẩn thận gói thứ đó lại. Ôm tâm sự nặng nề về nhà. Nếu tớ nhớ không nhầm, kiếp trước, ngay tối tớ cầm lá bùa, cụ cố đã hiện về báo mộng cho tớ. Quả nhiên không ngoài dự đoán, tối đó vừa chợp mắt, tớ bị tiếng gõ nhận đánh thức. Ngốc nghếch, ngốc nghếch. Học giỏi mà còn mê tín dị đoan. Đeo cái bùa cầu đỗ gì chứ? Để nó phù hộ con thi được 250 điểm hả? Mau vứt cái thứ bẩn thỉu này đi. Tớ lập tức rưng rưng nước mắt. Chỉ thấy mình quỳ xuống dập đầu. Cụ cố, cuối cùng cụ cũng đến rồi. Cầu cụ nhất định phải cứu con. Cụ cố trong mơ có chút ngơ ngác. Coi như con còn chút cảnh giác. Lá bùa đó bị người ta yểm lời nguyền. Bên trong nuôi một tiểu quỷ. Chỉ cần con chạm vào lá bùa, âm khí của tiểu quỷ sẽ bám theo con mãi, hút cạn tinh thần của con mới chịu dừng. Thế giờ phải làm sao ạ? Con không chạm vào lá bùa đó, có bị tiểu quỷ quấn lấy không? Không có tác dụng đâu. Lá bùa đó dùng đồ của con để yểm nguyền. Dù con không chạm cũng sẽ trúng chiêu. Kẻ hại con, dùng tiểu quỷ ăn dần trí óc con. Nếu con cứ đeo lá bùa này, mỗi ngày trí óc con sẽ bị lấy đi một ít. Đến 7 ngày sau, trí óc con sẽ bị tiểu quỷ nuốt sạch hoàn toàn. Nghe xong, tim tớ lạnh tát luôn. Chẳng lẽ đây là đường cùng rồi sao? Yên tâm, 18 đời nhà ta mới có được một mầm thủ khoa như con. Cụ cố dù chạy gãy chân dưới kia cũng sẽ bảo vệ con. Cụ cố nói xong thì biến mất. Đúng lúc tớ tưởng cụ không có cách nào, cụ cố quay lại, tay cầm thêm một cái tẩu thuốc, vừa chép miệng vừa nói, cụ ở dưới kia đã nhờ vào mối quan hệ cho con rồi. Con cứ yên tâm thi cử đi. Thế lá bùa này xử lý sao đây? Con nghe cụ nói nhé. Thứ gói trong lá bùa này được làm từ đồ của con. Mấy ngày này con sắp có kỳ nguyệt san đúng không? Dạ đúng rồi. Sao vậy à? Tiểu quỷ chọn vật chủ, đều dùng máu tươi của chính vật chủ để nuôi. Còn 7 ngày nữa là đến kỳ thi đại học. Kẻ hại con chắc chắn sẽ phải nuôi tiểu quỷ mỗi ngày. Đợi nó làm phép nuôi tiểu quỷ, con cần lấy máu nguyệt san dưới lên lá bùa, phá tan âm khí của tiểu quỷ. Máu của phụ nữ là thứ âm khí nặng, hơi ông ấy. Dùng cái ông ấy phá cục này là vừa chuẩn.
Tỉnh mộng. Tớ nhìn lá bùa đặt trên bàn, chẳng nói hai lời, lập tức đặt giao hàng nhánh thuốc dục Nguyệt San. Sáng hôm sau, tớ nhờ mẹ giá thắp ít hương cho cụ cố, đốt ít tiền giấy, phù hộ tớ thi đại học đạt kết quả tốt. Ai ngờ vừa đến trường chẳng bao lâu, Liễu Như Yên đã như ruồi vo ve bay tới. Lá bùa cầu đỗ tớ đưa cậu đâu rồi? Cậu mang theo chưa? Tớ nghe lời cậu, mang suốt từ hôm qua đến giờ đây. Giờ tự học sáng, Liễu Như Yên đang dùng cắm và chọc vào tay mình, rồi hất sữa đậu ra, bẻ vụn quẩy ném xuống dưới bàn. Tớ lờ mờ nhìn thấy một bóng dáng gầy nhỏ đen xì đang dưới bàn của nó. Quả nhiên nó đang nuôi tiểu quỷ. Nhưng khổ nỗi Nguyệt San của tớ chưa đến, không qua mặt được nó. Buổi sáng có bài thi thử, suốt buổi tớ cứ bồn chồn không yên. Ngược lại Liễu Như Yên lại khác thường, làm bài chăm chỉ cực kỳ, như thể thần học nhập vậy. Tớ nheo mắt nhìn, dường như giữa tớ và nó vô hình có một sợi dây đen nối liền. Kết quả thi thử công bố, Liễu Như Yên được 138 điểm môn toán, còn tớ vì không tập trung chỉ được 102 điểm. Liễu Như Yên mừng rỡ ra mặt, ôm bài thi hét lên, bùa cầu đỗ đúng là hiệu nghiệm. Điểm toán của tớ tăng vọt luôn. Đâu phải bùa cầu đỗ hiệu nghiệm, mà là tiểu quỷ của cậu hiệu nghiệm chứ. Tớ giả vờ tiếc nuối nói với Tề Hạo. Như Yên đúng là khai sáng rồi. Bùa cầu đỗ mà linh thế sao nổi. Nói không chừng Như Yên thật sự thi cùng trường với tớ luôn. Nhà nó lại có tiền, và trường tốt, chắc sẽ có khối người theo đuổi nó. Rồi thích Liễu Như Yên, chẳng qua vì nó xinh, nhà lại giàu nữa. Kiếp trước, Liễu Như Yên với Tề Hạo dùng tiểu quỷ đổi điểm của tớ, nhưng Tề Hạo chẳng được lợi lộc gì. Tớ vừa nói xong, mặt Tề Hạo của Nhiên khó coi, vì bài thi thử nó chỉ được 96 điểm. Cứ đà này, nó mà thi đỗ Thanh Hoa, Bắc Đại cũng không lạ. Cậu đừng lo, bùa cầu đỗ linh thế, nếu không tớ đi xin Như Yên một cái cho cậu nhé. Đến lúc thi cậu cũng được điểm cao, rồi tụi mình cùng vào một trường đại học. Vậy thì cảm ơn lòng tốt của cậu. Tiếp theo là bài thi thử môn ngữ văn. Tớ vẫn chơi vơi không tốt, còn Liễu Như Yên lại xuất sắc bất ngờ. Đến giờ nghỉ trưa, tớ viện cớ đau bụng chạy vào nhà vệ sinh, nhìn xem Nguyệt San đã đến rồi. Tớ chẳng chần chừ, lơ nghe lá bùa Liễu Như Yên đưa ra. Dưới máu Nguyệt San lên, vừa chạm vào máu, lá bùa kêu xèo xèo, một làn khói đen bốc lên. Tớ gói lá bùa vào túi na lan, nhét vào bồn nước trong nhà vệ sinh. Vừa bước ra khỏi đó, tớ thấy Tề Hạo với Liễu Như Yên đứng ở góc hành lang. Thứ đó đúng là hiệu nghiệm. Cậu liên tục 2 môn đều được điểm cao. Xem ra tiểu quỷ thật sự lấy được trí óc của Tô Vãn Vãn. Tớ đã bảo mà, thứ này linh lắm. Cứ chờ xem đi. Kỳ thi đại học 7 ngày nữa, kiến thức trong đầu Tô Vãn Vãn sẽ toàn bộ thuộc về tớ. Cậu thi điểm cao rồi. Còn tớ thì sao? Dù gì cũng là ăn trộm điểm của nó. Chi bằng cậu làm cho tớ một lá bùa nữa, đến lúc thi tớ cũng được điểm tốt, rồi tụi mình cùng vào một trường đại học. Tề Hạo chẳng ngạc nhiên mà đòi hỏi, muốn cùng chia sẻ điểm của tớ. Nhưng Liễu Như Yên hơi do dự nói, được thì được, nhưng tiểu quỷ của tớ chỉ nối được tớ với nó thôi. Nếu thêm cậu vào, tớ sợ hiệu quả sẽ không tốt lắm. Tớ biết ngay mà, cậu muốn một mình thi đỗ trường ngon, rồi bỏ rơi tớ. Giờ nếu cậu không cho tớ theo, tớ sẽ đi mách Tô Vãn Vãn ngay. Liễu Như Yên hoảng lên, chẳng nói hai lời mà đồng ý luôn. Nhưng làm lại phép cần đồ cá nhân của tớ làm vật dẫn. Chiều hôm đó, Tề Hạo lại tìm đến tớ. Vãn Vãn, thi đại học xong, chắc tụi mình ít gặp nhau lắm. Hay là tụi mình trao đổi chút đồ, làm kỷ niệm, cậu thấy sao? Tớ giả vờ khó xử lục lọi mãi. Một lúc sau mới lôi ra một vòng dây đỏ đưa nó. Đây là vòng tớ tự đan bằng tóc mình, coi như có ý nghĩa đặc biệt. Nếu cậu không chê, thì tớ tặng cậu nhé.
Vòng này đúng là đan từ tóc thật. Nhưng không phải tóc của tớ, mà là tóc của Liễu Như Yên.